Thầy Hiểu, chào các bạn. Các bạn biết không, trước khi lên sân khấu biểu diễn thì các ca sĩ Việt Nam thường sẽ phải cúng tổ nghề. Và nếu chúng ta, những người thiết kế shader cũng làm điều tương tự thì mình sẽ cúng ai nhỉ? Và cái câu trả lời của tôi đó là Pixar. Muốn biết tại sao thì hãy xem tập 2 của series Unity Shader Graph trên kênh Avalanche. Tổ nghề là một người rất có ảnh hưởng đến một lĩnh vực tại một khu vực nào đó và thường thì sẽ là người đầu tiên. Với tôi thì tổ nghề của shader không phải là một cá nhân mà là một công ty hoạt hình có tên là Pixar, cha đẻ của hàng loạt những bộ phim nổi tiếng như là Toy Story, Finding Nemo, Cars, Up hay là Coco. Thực tế thì thuật ngữ shader xuất phát từ phần mềm RenderMan của Pixar, phát hành vào tháng 5 năm 1988. Cách mà một công ty hoạt hình như Pixar sử dụng shader đã ảnh hưởng lớn đến toàn thế giới, tới mức mà các máy tính cá nhân cũng bắt đầu hỗ trợ shader, khiến cho shader không còn là độc quyền của phần mềm RenderMan nữa. Thế nhưng đó đã là câu chuyện xảy ra cách đây hơn 40 năm rồi. Tới ngày nay thì shader đã đạt được rất nhiều bước phát triển vượt bậc, nhưng mà nó vẫn có phần xa lạ và khó tiếp cận đối với số đông. Sao lại thế nhỉ? Mình có điểm qua 4 vấn đề nổi bật của shader ở đây. Rào cản đầu tiên đối với những người muốn tiếp cận với shader đó là bạn phải biết về lập trình. Nên shader nổi tiếng là cũng không mấy thân thiện với các artist. Một niềm an ủi đối với các bạn artist đó là shader rất khó hiểu ngay cả với các lập trình viên. Nếu bạn mở một file shader code ra thì sẽ thấy bên trong toàn code là code, mà để hiểu được nó thì phải biết về lượng giác này, đại số này và vật lý nữa. Và để tăng thêm độ khó cho cái thử thách này thì shader code yêu cầu một cấu trúc tương đối là kỳ lạ, nhất là khi nó được thiết kế để chạy song song ở trên các đồ họa, tức là trên GPU thay vì chạy trên CPU như là code truyền thống. Và đòn knock out đó là workflow làm việc của shader thì không tiện lợi lắm. Lỗi thì chỉ được phát hiện sau khi biên dịch và thông báo lỗi thì cũng chẳng giúp ích gì mấy, nên là quá trình tìm chỗ sai để sửa thì quả thực là không hề dễ dàng. Chắc hẳn là phải có một cách tiếp cận khác trực quan hơn chứ nhỉ? Đúng thế, và một trong số đó là Unity Shader Graph. Shader Graph là công cụ trực quan để thiết kế shader trong Unity. Nó thì đã được cài đặt mặc định từ phiên bản Unity 2018.1 trở lên rồi, nhưng mà chỉ với tư cách là một package dùng thử thôi. Tuy nhiên, nó đã nhận được rất nhiều sự chú ý và được tin dùng bởi nhiều studio. Trải qua hơn một năm liên tục được cải tiến và cập nhật thì nó đã thoát khỏi cái mác package dùng thử, bởi vì vào năm 2019 thì Unity đánh dấu Shader Graph là một package ready for production, tức là nó đã có được sự ổn định, cập nhật, đầy đủ tính năng và sẵn sàng cho các sản phẩm thương mại. Bởi vì vậy nên là mình khuyến khích bạn nên sử dụng từ phiên bản 2019.1 trở lên. Và để sử dụng được Shader Graph thì bạn buộc phải sử dụng template Universal Render Pipeline hoặc là High Definition Render Pipeline, tức là URP hoặc là HDRP. Ở video lần trước thì bạn Komori có hỏi mình về dự định đăng một video hướng dẫn sử dụng công cụ Material Editor trong Unreal Engine, và tin buồn cho bạn là mình chưa có dự định đó. Dành cho những bạn chưa biết thì Unreal Material Editor hay những công cụ tương tự như là Shader Force hoặc là Amplify Shader Editor thì đều là những công cụ thiết kế shader trực quan dành cho Unity hoặc là Unreal. Đúng là tin buồn dành cho những ai mà mong chờ video mình hướng dẫn các công cụ này. Nhưng mà tin vui đấy là tất cả các công cụ này thì đều dựa trên một nền tảng chung về shader mà thôi. Và điều đó thì có nghĩa là hầu hết những gì bạn học ở đây thì đều có thể áp dụng cho những phần mềm đó bằng cách này hay cách khác. Vậy là bạn yên tâm học Unity Shader Graph rồi nhé. Khi bạn nhìn vào Shader Graph thì bạn sẽ thấy có vài khối vuông nối với nhau. Đó chính là các node, là đơn vị cơ bản nhất của một Shader Graph. Một node thì có thể được sử dụng như là một input, một output hoặc là một operation. Đặc điểm chung của các node dạng input đó là nó chỉ được sử dụng để khai báo các dữ liệu, ví dụ như là khai báo một màu, một texture hay là một con số thôi. Sau đó thì các dữ liệu này sẽ được luân chuyển đến các node operation, là các node sẽ thực hiện phép toán. Các node operation này sẽ nhận tham số đầu vào để tính toán kết quả đầu ra. Các operation node rất đa dạng và có thể thực hiện những thao tác từ đơn giản như là cộng trừ nhân chia hay là load một texture cho tới những thao tác phức tạp như là blend hai texture với nhau hay là tính toán góc giữa các vector. Và kết quả đầu ra của operation node này thì có thể được luân chuyển tiếp đến một operation node khác hoặc là đến một output, cũng chính là điểm cuối cùng trong hành trình luân chuyển data này. Mỗi node thì có một chức năng riêng và bạn có thể tìm thấy danh sách tất cả các node ở trong link mà mình có để ở trong phần mô tả của video này. Và việc hiểu cách hoạt động của các node thì là điều rất quan trọng rồi, nhưng mà nó chỉ đứng thứ hai thôi, vì vị trí thứ nhất thuộc về logic đằng sau việc kết hợp các node với nhau. Vẫn là các node cơ bản nhưng cách kết hợp khác nhau thì sẽ tạo ra các hiệu ứng khác nhau.
Nếu coi mỗi nốt là một bước ở trong quá trình xử lý shader thì ảnh ở phía dưới mỗi nốt chính là kết quả tại bước đó. Đây là một trong những tính năng hữu ích nhất của shader graph vì kết quả này được cập nhật ngay lập tức mỗi khi có sự thay đổi từ tham số đầu vào. Vì thế nên bạn tha hồ thử nghiệm các phương án khác nhau và có thể nhìn ngay được kết quả của phương án thử nghiệm đó mà không cần chờ đến lúc hoàn thiện shader. Trong số các loại node output thì có một loại node đặc biệt, đó là master node. Mỗi shader graph thì chỉ có duy nhất một master node để chứa kết quả shader sau cùng thôi. Và hai loại master node mà mình muốn đề cập tới ở đây đó là unlit và PBR. Chúng rất khác nhau về cách tương tác với ánh sáng, và nếu mà bạn chưa xem video từ phần 1 thì có thể click vào link ở trên màn hình. Điều này rất quan trọng khi mà bạn phải chọn master node trước khi thiết kế shader vì sẽ không dễ để thay đổi node master sau đó đâu. Trong tương lai thì master node sẽ được thay thế bởi master stack, khiến cho shader graph giống với visual effect graph hơn bao giờ hết. Và điều này thì đem lại lợi thế không hề nhỏ cho những bạn học cả hai công cụ này. Tiếp theo mình sẽ tìm hiểu về port hay còn gọi là pin. Port là tham số của một node và một node thì có thể có nhiều port. Mỗi port thì sẽ phải gắn với một loại dữ liệu nhất định như là color hoặc là số. Trong một node thì các port nằm ở phía bên trái sẽ là các input, tức là các port nhận dữ liệu. Còn ở phía bên phải là các port chứa kết quả tính toán đầu ra. Và kết quả này thì có thể được sử dụng tiếp ở các bước sau. Trên màn ảnh thì node multiply, tức là phép nhân, có hai port input là A và B. Còn port output thì được tính bằng cách nhân A với B như một phép toán thông thường. Và để luân chuyển dữ liệu từ port này sang port kia thì mình sẽ cần một đường nối, đó chính là edge. Bạn có thể nối hai port bằng cách kéo thả. Khi hai port được nối với nhau thì giá trị từ port output này sẽ được mang sang port input kia. Và tất nhiên, để quá trình vận chuyển dữ liệu diễn ra êm đẹp thì kiểu dữ liệu gắn với hai port phải tương thích với nhau. Ở trên màn ảnh thì tôi đã gắn màu của node bên trái vào thuộc tính color của node bên phải. Bạn có thể thắc mắc là tại sao mình lại chọn shader graph. Shader graph quả thực là giúp ích rất nhiều. Đầu tiên thì nó rất trực quan với dạng sơ đồ nên nó cực kỳ tiện lợi, đặc biệt là với các bạn artist mà không dành về lập trình. Thứ hai là mình chỉ cần kéo thả thôi, không cần phải code gì thêm với các nhu cầu cơ bản cả. Tất nhiên là nếu mà mình có nhu cầu nâng cao thì vẫn có thể tự code với các custom node. Thứ ba, mình không cần quan tâm tới các cú pháp hay là cấu trúc kỳ lạ của shader. Và cuối cùng thì workflow của shader graph cực kỳ đơn giản. Mình chỉ cần làm việc với các node thôi, kết quả thì sẽ được cập nhật ngay lập tức. Và nếu mà có một lỗi gì đó xảy ra thì mình có thể phát hiện được cái vị trí bị lỗi rất dễ dàng, có thể fix được nó ngay. Thêm một điểm cộng nữa đó là artist và lập trình viên thì có thể hỗ trợ nhau thuận lợi hơn nhờ có subgraph. Thế nhưng mà mình cũng không nên thần thánh hóa nó quá vì nó cũng không phải một công cụ toàn năng. Nó chỉ tương thích với các render pipeline mới như là URP hay là HDRP thôi. Và các template này thì vốn cũng đã yêu cầu các phiên bản Unity đời mới rồi. Các dự án mà sử dụng công nghệ cũ thì không được hỗ trợ. Shader graph vẫn còn đang tiếp tục cải tiến và nó sẽ không bao giờ mạnh mẽ được như shader code. Nhưng mà đừng hiểu nhầm ý mình, shader graph đúng là đang trưởng thành từng ngày, nhưng mà ngay tại thời điểm này nó đã rất mạnh mẽ và được tin dùng bởi nhiều studio lớn suốt vài năm qua rồi. Vậy nên không có lý do gì mà mình không học cái công cụ tuyệt vời này cả. Và bạn cũng có thể thắc mắc luôn, ủa thật luôn, làm sao mà kéo mấy cái dây này lại giải quyết được rất nhiều vấn đề của shader đến như thế? Và câu trả lời đó là shader graph thì không phải là shader. Nó không thay thế được shader mà nó chỉ là công cụ trực quan để tự động sinh ra shader code mà thôi. Và đây cũng chính là lý do mà nó không bao giờ được đầy đủ và mạnh mẽ được như shader code cả. Nếu mà bạn muốn tìm hiểu sâu hơn về cơ chế sinh shader code này thì bạn có thể xem ở bài thuyết trình tại hội nghị Unite Los Angeles năm 2018. Mình có để link ở trên màn hình. Chính vì shader graph không phải là shader nên nó sẽ không thay thế shader ở trong quy trình dựng hình cơ bản. Mình hoàn toàn có thể tích hợp shader graph vào workflow vốn có mà không hề làm thay đổi quy trình dựng hình như sơ đồ mà bạn đang thấy ở trên màn hình. Shader graph thì chỉ generate ra shader code. Còn shader code thì vẫn được patch vào trong các material thì vẫn được sử dụng bởi rendering pipeline để dựng nên hình ảnh sau cùng. Hoàn toàn không có sự thay đổi gì so với quy trình dựng hình mà mình đã mô tả ở video lần trước. Chỉ vậy thôi, góc mọt sách đến đây là hết rồi. Và với kiến thức mới về shader graph cho tới lúc này thì mình sẽ kết hợp những gì mà ta đã biết qua hai video thành một sơ đồ hoàn chỉnh. Với shader graph thì mình sẽ quan tâm tới master node được chọn là lead hay unlead. Còn trong shader graph đó sẽ có các node, các port và các edge. Lý thuyết thế là đủ rồi nhỉ? Ở video này thì ta sẽ tạo một shader giúp chuyển qua lại giữa hai màu tự động theo thời gian thực. Và mình sẽ áp dụng nó để làm cho chiếc đĩa trên màn ảnh phát sáng, long lanh lấp lánh kiêu sa. Bạn sẽ cần cài đặt Unity phiên bản từ 2019.1 trở lên và một project mới sử dụng template Universal Render Pipeline, tức là URP. Nếu bạn nhìn thấy chiếc đĩa này quen thì đúng rồi đấy. Nó được tạo ra bởi tác giả Rise42 với cảm hứng từ bộ phim nổi tiếng là Tron Legacy. Trước khi bắt đầu thì bạn nên download mình chiếc đĩa này từ đường link trong phần mô tả.
Một vài texture gốc thì cần được xử lý trước khi import vào Unity. Bạn có thể tự làm hoặc download các texture đã được xử lý sẵn ở trang Patreon. Giờ thì hãy thử xem ý tưởng chủ đạo của shader này trước đã nhé. Tưởng tượng rằng ta có hai màu và ta có thể pha trộn chúng lại với nhau theo một tỷ lệ nào đó. Khi đổ màu này nhiều hơn màu kia thì nó sẽ ảnh hưởng nhiều hơn tới màu sau cùng. Hãy coi hai màu như là hai quả cân. Cán cân ngả về bên nào nhiều hơn thì màu đó đóng góp nhiều hơn. Và mixing factor chính là tỷ lệ đóng góp của màu thứ hai. Trong shader thì mình sẽ sử dụng tỷ lệ nằm trong khoảng 0 đến 1, tương ứng với khoảng từ 0% đến 100%. Để đổi màu theo thời gian thì ta chỉ cần điều chỉnh tỷ lệ pha màu T từ 0 chạy đến 1, rồi sau đó đảo chiều ngược lại. Cứ lặp đi lặp lại quá trình này thì ta sẽ tạo được hiệu ứng nhấp nháy thôi. Mình có một thử thách dành cho bạn đây. Hãy tạo shader mong muốn mà chỉ dựa trên shader này thôi. Cụ thể thì ta sẽ làm các bước sau đây. Đầu tiên thì mình sẽ tạo một shader graph, sau đó thì mình sẽ tạo một material để gắn với shader graph này. Hai bước này mình sẽ không đi quá sâu để bạn tự tìm hiểu nhé. Bước thứ ba, mình sẽ gắn material cho chiếc đĩa. Tiếp theo mình sẽ chỉ định hai màu để pha, và cuối cùng thì mình sẽ thay đổi tỷ lệ pha màu tự động theo thời gian. Đầu tiên là mình sẽ tạo một shader graph. Ở cửa sổ Project trong Unity, click nút Create, chọn Shader, PBL Graph vì ta cần một shader dạng PBL trong bài này. Đặt tên cho file shader graph mới tạo, ví dụ như là Glow. Bạn có thể double click file đó để mở nó ra. Bạn sẽ thấy một node gọi là PBL Master ở giữa một vùng trống không. Đó chính là khu vực shader graph mà mình sẽ thao tác. Bạn nên tạo một thư mục riêng để chứa file shader graph này. Có hai cách quản lý cấu trúc thư mục phổ biến. Cách thứ nhất là quản lý theo loại file, tức là mình sẽ có một thư mục riêng dành cho các shader, một thư mục riêng dành cho các material và một thư mục khác dành cho các texture. Cách thứ hai là mình nhét tất cả những file liên quan vào nhau trong một thư mục mà không phân biệt loại file. Ví dụ như là toàn bộ shader, material và mesh của một vật thể hay là một nhân vật, mình sẽ để chung một thư mục. Bạn hãy tự chọn cách quản lý cấu trúc thư mục phù hợp với nhu cầu của mình. Còn mình thì sẽ chọn cách thứ nhất. Bước 2, mình sẽ tạo một material để sử dụng shader mới. Chọn file shader graph mới tạo, click chuột phải, chọn Create, chọn Material. Bạn sẽ thấy material mới được tạo ra đã được gắn sẵn shader. Đó chính là shader graph đã chọn. Bạn hãy đặt tên cho file material, ví dụ như là Glow gạch dưới Tron This Light gạch dưới Matte. Khi đặt tên file thì hãy nghĩ tới cách mà bạn sẽ tìm kiếm nó sau này. Có thể bạn sẽ dần làm quen với việc gọi là quy tắc đặt tên, thuật ngữ tiếng Anh là naming convention. Đó là cách mà dân chuyên nghiệp quản lý các file đấy. Bước 3, mình sẽ gán material cho chiếc đĩa này. Chiếc đĩa này sử dụng hai material, một cho phần thân tối màu và cái còn lại thì dành cho phần lưỡi dao phát sáng. Với phần thân đĩa thì ta chỉ cần sử dụng shader list tiêu chuẩn với các texture PBR đính kèm thôi. Còn với phần lưỡi dao thì ta sẽ sử dụng material vừa mới tạo. Sau khi tự thiết lập scene với camera, ánh sáng và material thì bạn đã sẵn sàng để thực sự làm việc với shader graph rồi. Kể từ giờ trở đi, bất kỳ một thay đổi nào trong shader graph cũng sẽ được cập nhật ngay trong scene và bạn có thể preview nó ngay lập tức. Bước tiếp theo mình sẽ chỉ định hai màu sẽ pha. Mình đã đề cập tới các kiểu dữ liệu khi giới thiệu về port rồi. Giờ thì mình sẽ giới thiệu một vài kiểu thường dùng cho bạn. Đầu tiên mình sẽ xem các kiểu liên quan tới số. Vector 1 chỉ là một con số thôi. Vector 2 thì là một cặp hai con số. Vector 3 và Vector 4 là các bộ gồm 3 và 4 con số. Rất dễ hiểu. Slider thì cũng là một con số nhưng mà có thêm quy định giới hạn khoảng giá trị. Tôi thì thường dùng slider thay cho Vector 1 vì thao tác nó thuận lợi hơn. Và đúng là các con số thì rất khô khan, không có gì nhiều để nói về chúng cả. Nên mình sẽ chuyển sang tìm hiểu các kiểu dữ liệu khác đặc sắc hơn, chẳng hạn như là màu. Kiểu color giúp định nghĩa một màu với định dạng RGBA, còn kiểu gradient thì giúp định nghĩa một dải màu gradient giữa nhiều màu. Loại dữ liệu gradient này thì chỉ có thể thay đổi giá trị bên trong shader graph hoặc ít nhất là cho tới thời điểm này. Và không thể nào mà không nhắc tới kiểu texture được. Nó được sử dụng để chỉ định texture sẽ được dùng trong mỗi shader. Trong số này thì color là một loại rất đặc biệt. Thực tế thì nó là một bộ 4 con số, tức là một vector 4. Ngạc nhiên chưa? Mỗi màu kỹ thuật số thì được định nghĩa bởi 4 kênh đỏ, xanh lá, xanh dương và alpha. Mỗi kênh này giữ một giá trị số nằm trong khoảng từ 0 cho đến 255 hay dạng hexa thường gặp hơn là 00 cho đến FF như bạn thường dùng. Còn trong shader thì các con số này sẽ được map sang khoảng từ 0 tới 1. Vì thế một màu cũng chỉ là một bộ gồm 4 con số nằm giữa 0 với 1 thôi. Đó chính là lý do tại sao kiểu color lại tương thích với kiểu vector 4. Nhìn kỹ nhé, bạn sẽ thấy mỗi kiểu dữ liệu lại có một màu riêng trên port. Nếu tinh ý hơn, bạn sẽ thấy các port kiểu color và vector 4 đều có cùng một màu. Những port cùng màu sẽ tương thích với nhau. Hơn thế nữa, toàn bộ các kiểu số thì đều tương thích với nhau thông qua hai cơ chế là promote và trong kết. Bạn có thể xem toàn bộ các kiểu dữ liệu và màu tương ứng với từng kiểu dữ liệu trên tài liệu của shader graph. Giờ thì ta đã biết khá nhiều về các kiểu dữ liệu và đặc biệt là màu rồi. Hãy chỉ định hai màu sẽ pha bằng cách tạo hai nốt có kiểu color trong shader graph. Trong shader graph bạn hãy click chuột phải,
Create Node Color, lặp lại để tạo ra màu thứ hai. Sau đó bạn có thể tùy ý đổi màu sang màu mình mong muốn. Hãy thử nối một trong hai màu đó với port Unvideo của node Master và click vào nút Set Access xem sao. Bạn sẽ thấy chiếc đĩa trên scene sẽ chuyển sang màu mới ngay lập tức. Và đó là cách mà Shader Graph hoạt động. Các node chỉ là phương tiện để xử lý và luân chuyển dữ liệu tới các port của node Master thôi. Đó là lý do tại sao bạn cần xem video phần 1 để biết mình cần sử dụng thuộc tính Unvideo hay là Smoothness hay là Normal ở Master Node. Sang bước tiếp theo nhé. Ta biết rằng màu chỉ là một vector 4 chiều và với hai màu hiện có thì ta có thể hình thành nên 4 cặp số tương ứng với 4 kênh là đỏ, xanh lá, xanh dương và alpha. Và việc pha màu thực ra chỉ là một phép tính được áp dụng cho từng kênh màu này mà thôi. Công thức chung được dùng cho cả 4 cặp số này sẽ là công thức như trên màn hình. Trong đó A và B là một cặp số của kênh tương ứng, còn T là tỷ lệ pha màu. Mình cũng không cần quá quan tâm tới công thức này đâu, vì Shader Graph đã có một nốt để tính hộ chúng ta theo đúng công thức này rồi. Nốt đó có tên là gọi là lớp, viết tắt của nội duy tuyến tính, chính là tên gọi của công thức này. Vậy để pha hai màu đang có thì ta sẽ làm như sau. Đầu tiên mình sẽ tạo một nốt lớp, sau đó gắn hai màu lần lượt vào hai port A và B của nốt lớp, vì đó là hai giá trị mà mình muốn pha trộn. Tiếp theo mình cần một con số đóng vai trò là tỷ lệ pha màu. Các lựa chọn mình có là vector 1 và slider. Trong trường hợp này mình muốn giới hạn tỷ lệ pha màu trong khoảng từ 0 tới 1, tương đương từ 0% tới 100%, nên mình sẽ chọn slider để đảm bảo giá trị nằm trong khoảng giới hạn. Sau khi tạo một nốt slider với khoảng 0,1 và gắn vào port T của nốt lớp, bạn có thể thử kéo thanh slider để thay đổi giá trị của T và bạn sẽ thấy màu được pha hiện lên ngay dưới nốt lớp. Cuối cùng thì mình chỉ cần lấy cái màu được pha này, tức là output port của nốt lớp, gắn vào làm màu Unvideo của nốt Master là xong. Nhớ ấn vào nút Save Asset để cập nhật shader cho chiếc đĩa ở trên scene nhé. Giờ thì bạn hãy ngồi ngay ngắn tập trung nghe mình giải thích đoạn xoắn não này. Màu A là một bộ 4 con số và màu B cũng thế. Vậy là mình sẽ có 4 cặp số. Vậy để pha hai màu A và B thì mình phải cần tới 4 tỷ lệ T, trong khi mình chỉ đang có một con số duy nhất từ slider thôi. Không vấn đề gì, nhờ có cơ chế promote tự động của Shader Graph mà một con số từ node slider đã được copy thành 4 con số trong vector 4 rồi. Bằng chứng là S nối từ port màu xanh của slider đã dần chuyển sang màu hồng của vector 4 khi gần chạm tới node lớp. Đừng quá lo lắng nếu bạn chưa hiểu thì cứ cày view cho mình vài lần là hiểu thôi. Ở bước này thì thực ra là mình đã có thể thay đổi màu sau cùng rồi đấy, nhưng mà mình sẽ phải kéo thanh slider thủ công thì mới thay đổi được tỷ lệ pha màu. Còn ở bước tiếp theo thì mình sẽ để cho thời gian thay đổi tỷ lệ này giúp mình. Node time, tức nốt thời gian, thực tế chỉ là một con số đếm số giây đã trôi qua tính từ ngày đầu tiên của năm 1970. Vì thế nó rất lớn và vẫn đang tiếp tục tăng dần, nên mình buộc lòng phải coi nó là một con số vô giới hạn. Mặt khác, tỷ lệ pha màu của ta lại chỉ nằm khiêm tốn trong một khoảng cố định thôi. Vì thế, để chuyển đổi thời gian thành tỷ lệ pha màu, ta phải tìm được một hàm số có thể chuyển đổi bất kỳ số nào thành một số chỉ nằm trong khoảng giới hạn mà ta muốn thôi. Hàm sin là một hàm như thế. Nó biến một số x bất kỳ thành một số nằm trong khoảng từ -1 đến 1 và quá trình này được lặp đi lặp lại. Hơn thế nữa thì đồ thị của sóng hình sin rất mềm mại, nó khiến cho việc thay đổi chiều biến thiên của các giá trị diễn ra từ từ. Trong animation thì có một quy tắc gọi là easing, yêu cầu việc thay đổi tốc độ không được diễn ra quá đột ngột hay là quá gấp. Giống như khi bạn ném một quả bóng lên trời, nó sẽ chuyển động chậm lại theo trọng lực rồi bắt đầu rơi xuống từ từ. Trong quá trình rơi xuống thì quả bóng sẽ tăng tốc để rơi ngày càng nhanh. Sóng sin là một lựa chọn hoàn hảo trong tình huống này. Và điều này sẽ được thực hiện tương đối dễ dàng trong Shader Graph. Bạn chỉ cần tạo ra node time thì sẽ thấy ngay port sin time sẵn rồi. Mình chỉ cần sử dụng port sin time làm tỷ lệ pha màu, tức là nối port đó với port T của node lớp, thế là xong. Rồi, ngả lưng ra và chiêm ngưỡng hai màu được pha trộn tự động theo thời gian luôn nhé. Nhưng mà hình như có cái gì đó sai sai thì phải. Màu thứ nhất dường như chiếm sóng hơi nhiều ấy. Để tìm ra lỗi sai trong trường hợp này thì mình sẽ giả lập giá trị của hàm sin bằng một slider để xem khi mình thay đổi slider giống như cách mà hàm sin time thay đổi thì nốt lớp sẽ thay đổi như thế nào. Cụ thể là mình sẽ tạo một nốt slider có khoảng từ -1 tới 1 giống với hàm sin và nối với port T của nốt lớp. Sau đó thì mình đã phát hiện ra rằng toàn bộ các giá trị số mà nhỏ hơn 0 ở nốt slider thì đều dẫn tới màu thứ nhất ở nốt lớp, chứ màu thứ hai thì hoàn toàn không có mặt gì cả. Bằng cách tham khảo tài liệu của Shader Graph thì mình được biết rằng giá trị của port T trong nốt lớp sẽ luôn luôn bị kẹp trong khoảng từ 0 tới 1, tức là tất cả các số không nằm trong khoảng này đều bị ép về số hợp lệ gần nhất. Có nghĩa là những số âm thì sẽ bị ép thành 0, còn những số lớn hơn 1 thì sẽ bị ép thành 1. Và đây chính là nguyên nhân dẫn tới lỗi. Toàn bộ nửa dưới của sóng sin, tức là những số âm, đều bị đập bẹt và ép về số 0 cho vừa với khoảng 0,1 của port T. Và tỷ lệ pha màu bằng 0, nghĩa là màu thứ hai không hề góp mặt, còn màu thứ nhất thì chiếm tỷ lệ 100%.
Chính là cái màu mà mình nhìn thấy ở nốt lớp khi gặp lỗi này. Và để sửa lỗi thì mình chỉ cần dịch cái sóng sin lên phía trên theo trục dọc và bóp nó lại cho vừa với khoảng 01 là được. Thao tác này được gọi là remap, còn dân chuyên toán thì gọi hàm chuyển đổi này là đơn ánh. Ôi, nhắc đến toán thấy đau não rồi. Thôi quay lại với shader graph nhé. Đầu tiên là mình tạo nốt remap này, sau đó gắn port sin time vào input của remap này. Thiết lập mặc định của nốt remap thì đã cho phép mình chuyển đổi khoảng -11 sang 01 rồi, nên mình không cần chỉnh sửa gì thêm. Và cuối cùng thì mình chỉ cần lấy kết quả của nốt remap làm tỷ lệ pha màu. Kết quả thu được là một chiếc đĩa nhấp nháy đúng như mục tiêu đề ra. Vậy là bạn đã hoàn thành 100% nhiệm vụ rồi đấy. Bravo! Trong phim Tron thì nhân vật chính sử dụng chiếc đĩa phát sáng màu xanh, còn nhân vật phản diện sử dụng chiếc đĩa màu đỏ cơ. Chẳng lẽ bây giờ mình lại phải tạo thêm một shader chỉ để đổi màu à? Không cần. Mình có thể đưa hai màu trong shader graph ra ngoài để thay đổi tùy ý trong các material khác nhau. Và mình sẽ làm điều đó bằng tính năng Blackboard của shader graph. Trong shader graph, bạn hãy chọn cả hai nốt color, click chuột phải chọn Convert to Property. Bạn có thể ấn nút Blackboard phía trên bên phải của cửa sổ shader graph để mở khung Blackboard ra. Bạn sẽ thấy bên trong khung đó có hai thuộc tính có kiểu là color, chính là hai cái màu mà mình vừa thao tác. Sau khi đổi tên hai property cho dễ hiểu và ấn nút Save Asset thì khi chọn material này ở cửa sổ Inspector, bạn sẽ thấy có hai thuộc tính màu đã sẵn sàng để chuyển sang bất kỳ màu nào rồi. Việc này thì rất quan trọng bởi vì nó khiến cho shader graph của bạn có khả năng tái sử dụng với nhiều mục đích khác nhau, mà nó lại còn dễ làm nữa nhé. Bạn thấy không, chỉ dấn thêm một bước nhỏ xíu thôi, bạn đã hoàn thành nhiệm vụ ở mức 110% rồi đấy. Bạn có thấy tốc độ chuyển màu quá nhanh hay là quá chậm không? Bạn có muốn thay đổi nó không? Mỗi khi cần điều khiển tốc độ của một thứ gì đó trong shader thì bạn nên nghĩ tới việc tác động tới yếu tố thời gian, và không có cách nào dễ hình dung hơn là quan sát đồ thị cả. Trong trường hợp này ta dùng sóng sin nên tôi đã chuẩn bị một vài biến thể của sóng sin trên trang Desmos. Bạn có thể theo dõi tôi thao tác trên màn hình hoặc dùng link tôi để ở trong phần mô tả để tự tay điều chỉnh các tham số xem các đồ thị nó thay đổi ra sao. Trên màn hình là đồ thị của hàm sin x. Cách dễ nhất để nhận ra chu kỳ lặp lại của sóng sin là nhìn vào hai đỉnh sóng liên tiếp. Khoảng cách giữa hai đỉnh sóng chính là bước sóng. Bước sóng càng ngắn thì chu kỳ lặp lại càng nhanh, và ngược lại, bước sóng càng dài thì chu kỳ lặp lại càng chậm. Để xem khi mình cộng một số nào đó vào x hoặc y thì sóng sin thay đổi như thế nào nào. Nó bị trượt đi theo chiều ngang và dọc, tức là bị translate theo trục x và y. Cũng hay đấy, nhưng mà bước sóng thì không hề thay đổi, nên mình không thu được gì hữu ích từ cái thử nghiệm này cả. Còn khi mình nhân một số nào đó với x hoặc y thì sóng sin bị co kéo theo từng chiều ngang dọc. Trong đó sóng sin màu xanh có thay đổi bước sóng. Đây rồi, đây chính là cách mà mình có thể thay đổi chu kỳ lặp lại của sóng sin. Hàm số của sóng này là sin của x nhân với a. X chính là thời gian trong shader của mình nhé. Điểm thú vị đây, khi bạn nhân thời gian với số a lớn hơn 1 thì bạn đang tua nhanh thời gian. Còn khi bạn nhân thời gian với số a nhỏ hơn 1 thì bạn đang khiến mọi thứ chậm lại như slow motion trong phim Cô dâu 8 tuổi. Thậm chí là nếu nhân với số âm thì bạn còn có thể tua ngược được thời gian nữa cơ. Vậy là nếu mình điều khiển thời gian thì cũng chính là điều khiển chu kỳ lặp lại của sóng sin, như bạn đã thấy với các đồ thị. Quay lại với shader graph, mình cứ lấy đại khái một con số đại diện cho tốc độ, rồi nhân thời gian với cái tốc độ này bằng nốt multiply, sau đó lấy kết quả phép nhân làm input của nốt sin. Vậy là mình có thể kiểm soát cả thời gian lẫn tốc độ chuyển màu rồi, như một vị thần luôn. Đố bạn biết tại sao mình không dùng port sin time ở nốt time mà phải tạo mới một nốt sin đấy? Hãy để lại câu trả lời trong phần bình luận nhé. Vừa rồi quả là một bước nhảy vọt đấy chứ, quá xứng đáng với mức hoàn thiện 120%. Nếu bạn nghĩ là có thể đem shader này đi khoe với các anh chị em bạn gì khắp các thôn làng để dùng cho mọi vật thể mà mình muốn phát sáng thì chưa được đâu nha, gáy hơi sớm. Vì mình đã rất may mắn khi có một vật thí nghiệm hoàn hảo như chiếc đĩa này. Nó sử dụng hai material, bạn có nhớ không? Phần lưỡi dao sử dụng một material riêng biệt nên ta có thể thoải mái điều chỉnh màu mà không ảnh hưởng tới phần thân. Nhưng với các vật thể khác thì ta sẽ không có được may mắn đó. Thử duplicate material này rồi dùng cho chiếc hộp ở trên màn hình mà xem. Toàn bộ chiếc hộp sẽ bị đổi màu, trong khi thứ mà mình mong muốn là đổi màu vệt sáng hình chữ X ở trên bề mặt hộp cơ. Những phần còn lại không phát sáng nên mình vẫn muốn nó dùng các texture albedo hay normal map như một shader PBR thành bình thường. Làm sao bây giờ nhỉ? Thực ra thì mình đã có hé lộ giải pháp cho vấn đề này từ video lần trước rồi cơ. Để kiểm soát các vùng phát sáng thì mình sẽ không dùng albedo mà dùng một texture riêng gọi là emission map.
Vậy là mình chỉ cần load thêm texture này vào shader hiện có thôi. Tuy nhiên để sử dụng được các texture PBR ở trong shader graph thì bạn sẽ phải lặp lại khá nhiều thao tác na ná nhau. Nào là khai báo các texture này, load chúng vào này, rồi unpack kênh alpha của Metallic để lấy giá trị smoothness nữa. Chưa kể tới normal map, tiling hay offset gì đấy. Vì đã quá mệt mỏi với việc lặp lại các thao tác này hàng chục lần nên mình đã tạo ra một subgraph có tên là PBR Avalanche. Bạn có thể download nó từ trang Patreon và dùng luôn, hoặc mở nó ra xem bên trong có gì. Nó chỉ là một node tự tạo có chứa một shader graph con ở bên trong thôi. Subgraph là một shader graph sử dụng master node riêng gọi là subgraph master. Nó có thể được sử dụng như một node thông thường ở các shader graph khác nhau, giúp giảm thiểu một cách đáng kể các thao tác lặp lại. Và cái subgraph này của mình thì chỉ đơn giản cho phép bạn chọn các texture PBR và điều chỉnh tham số ở phần input thôi. Còn phần output thì đã được điều chỉnh cho khớp hoàn toàn với cả node PBR master. Bây giờ tôi sẽ sử dụng subgraph này để load emission map cho cái hộp này. Vẫn sử dụng shader graph của chiếc đĩa nha. Ở ví dụ chiếc đĩa Tron thì ta đã pha màu cho albedo, nhưng mà kể từ giờ trở đi thì mình sẽ chuyển qua pha màu cho emission vì nó đúng nghĩa phát sáng hơn. Rất may mắn là toàn bộ phần lớp và remap thì không phải thay đổi gì cả. Ta chỉ cần nối output của node lớp sang port emission color của node PBR Avalanche thôi. Chỉ với thao tác đơn giản này thì ta đã cô lập được các vùng phát sáng. Những vùng còn lại thì vẫn sử dụng cái màu albedo mặc định. Bây giờ thì mình hãy quay lại shader graph để thiết lập nốt các thuộc tính PBR khác cho chiếc hộp này. Chỉ cần chọn các texture tương ứng và điều chỉnh các tham số thôi thì chiếc hộp sẽ trở nên chân thực ngay. Các texture của chiếc hộp này cũng cần tiền xử lý như cái đĩa ở ví dụ trước. Cách nhanh hơn là bạn có thể dùng texture mà tôi đã sửa đính kèm với model ở trang Patreon. Vậy là shader của ta thì chỉ tác động đến những phần phát sáng thôi. Còn những phần khác thì vẫn sử dụng các thuộc tính PBR quen thuộc. Nhưng mà nó vẫn sẽ khá là vô dụng nếu mà chỉ được dùng cho mỗi chiếc hộp này. Nên mình sẽ làm cho tất cả các thuộc tính PBR trở nên tùy biến được thông qua Blackboard. Hãy tham khảo hình ảnh này để biết kiểu dữ liệu của các property trong Blackboard nhé. Rất có thể là bạn sẽ muốn dùng lệnh duplicate với phím tắt là Ctrl D hoặc là Command D để tạo ra các property nhanh hơn đấy. Một khi các thuộc tính PBR đã hiện ra ở Inspector rồi thì ta có thể dễ dàng tạo ra một material mới vẫn dùng shader này mà áp dụng cho model khác. Cụ thể là model chiếc xe Tron này. Amazing good job. Nỗ lực đến mức này thì phải tính là 150% rồi mới xứng đáng. Thực ra thì mình vẫn chưa ưng lắm. Đã gọi là hiệu ứng phát sáng thì ánh sáng phát ra nó phải lan ra môi trường xung quanh chứ nhỉ. Đây là lúc rất thích hợp để mình sử dụng hiệu ứng Bloom. Hiệu ứng này thì được thực hiện bởi Framework Volume, là một plugin chuyên xử lý hậu kỳ được cài đặt sẵn trong Unity. Hãy làm theo hướng dẫn sau để thiết lập hiệu ứng Bloom trong scene này nhé. Đầu tiên mình sẽ tạo một game object riêng để chứa component Volume cho dễ tìm. Phạm vi ảnh hưởng mặc định của Volume là global, tức là nó đã có tác dụng với tất cả mọi vật thể rồi, nên mình cứ để nguyên thôi. Sau đó thì mình cần tạo một profile mới chứa danh sách các hiệu ứng được áp dụng trong scene này. Tiếp theo thì click vào nút Add Override và chọn hiệu ứng Bloom để thêm vào danh sách. Cuối cùng thì bạn chỉ cần điều chỉnh hai thuộc tính Threshold và Intensity của hiệu ứng Bloom sao cho phù hợp thôi. Trước khi điều chỉnh thì nhớ tích vào cái checkbox ở bên trái mỗi thuộc tính nhé. Chỉ có các pixel nào có độ sáng vượt quá mức mà Threshold quy định thì mới bị ảnh hưởng bởi hiệu ứng Bloom thôi. Các pixel tối hơn mức đó thì không bị ảnh hưởng gì. Mức độ lan rộng của các đốm sáng Bloom thì được điều chỉnh bởi thuộc tính Intensity. Một trong những ưu điểm của việc sử dụng Emission trong PBR là mình có thể kiểm soát được cường độ phát sáng. Và để làm được điều đó thì ta chỉ cần chuyển các thuộc tính màu từ chế độ Default sang HDR là được. Đây là kết quả cuối cùng sau khi bật Bloom và sử dụng màu HDR. Chỉ một shader nhưng mà mình có thể được dùng cho nhiều đối tượng khác nhau, kể cả khi đối tượng đó là nhân vật đang chuyển động, như là mô hình của One Angelica A này thì shader sẽ phân nốt. Wow, quả là một video rất dài. Nếu đã xem tới đây mà lại còn làm được theo tới đây nữa thì bạn đã đạt mức 160% so với mức kỳ vọng rồi đấy. Tôi hứa là sẽ không nhồi nhét thêm bất kỳ một tính năng nào nữa, nhưng mà đoán xem. Kể cả trong trường hợp đó vẫn còn một bước siêu nhỏ nữa để hoàn thiện. Và bước cuối cùng này là sắp xếp shader graph. Đương nhiên là bước này không bắt buộc, nhưng nó là một trong những yếu tố khiến người ta phân biệt được dân chuyên với cả dân nghiệp dư.
Bạn nên xếp lại các nốt sao cho gọn gàng, dễ nhìn ra mối liên hệ và các đường nối. Tôi gọi bước này là DJ. Phải rồi, shader sẽ ngày càng khó hơn nên bạn đừng tự tăng độ khó cho game bằng cách sắp xếp một cái graph chằng chịt. Và cuối cùng là viết ghi chú để giải thích cho những điều khó hiểu, hay là chú ý để ai nhìn vào graph cũng có thể hiểu được. Bạn có tin không? Kể cả người xem graph là chính bạn 6 tháng sau, bạn cũng sẽ rất vất vả nếu mà không có sự trợ giúp của các chú thích này đấy. Nếu không tin thì cứ đi hỏi mấy ông lập trình phải đọc code mà không có comment mà xem. Chỉ bằng việc sắp xếp lại các nốt, gom chúng lại theo nhóm và một vài chú thích đơn giản thôi. Bước này tưởng là rảnh háng mới làm, nhưng mà nó sẽ xứng đáng với mức hoàn thiện cao bất ngờ đấy. Bạn thử đoán xem. 200% cơ đấy. Thời gian sẽ chứng minh là tôi nói đúng. Thậm chí từ phiên bản 9 trở đi thì shader graph còn có thêm một dạng nốt nữa là redirect để ta xếp gọn các edge chứ không chỉ là xếp gọn mỗi các nốt không đâu. Giữ cho graph ngăn nắp thực sự là quan trọng tới mức đó nên nó mới được hỗ trợ bởi chính Unity chứ nhỉ. Trong video này thì tôi đã nói về phép nhân bằng nốt multiply rồi. Bạn có thể tìm hiểu thêm về các nốt toán học khác như là cộng, trừ, chia xem sao. Tên của các nốt đó là add, subtract, divide và modulo. Trong đó thì divide là phép chia lấy phần nguyên, còn modulo là phép chia lấy phần dư. Nếu mà phân biệt được hai nốt này với nhau thì sẽ rất tốt đấy, vì chúng sẽ được sử dụng để tạo nên tiling effect giống như trong hình. Bật mí một chút là ở video sau thì mình sẽ dùng đến nốt add, nên là hãy tìm hiểu nhé. Remap là một nốt rất mạnh và linh hoạt, sẽ được dùng rất nhiều. Nhưng trong một số trường hợp thì việc chuyển đổi các giải số không cần cồng kềnh đến thế, mà ta có nhiều lựa chọn khác tối ưu hơn. Ví dụ như là các nốt clamp, saturate, minimum hay maximum. Bạn tự đọc tài liệu về chúng và thử nghiệm trực tiếp trong shader graph luôn nhé. Đồ thị hình sin đúng là rất hay gặp trong shader, nhưng nó không phải là đồ thị biến thiên duy nhất mà shader graph có. Ngoài nó ra thì còn có đồ thị răng cưa sawtooth hay là đồ thị tam giác triangle nữa. Nếu tôi muốn tạo ra chuyển động quay 360 độ lặp lại vô tận thì tôi sẽ dùng đồ thị răng cưa thay vì sóng sin. Đố bạn biết tại sao? Thực tế thì đồ thị tam giác cũng có thể được sử dụng trong video này để chuyển qua lại giữa hai màu, nhưng lý do chính mà mình chọn sóng sin đó là nó phù hợp với quy tắc easing. Đây là một trong 12 quy tắc làm chuyển động mà bất kỳ animator nào cũng phải thuộc nằm lòng. Các quy tắc này rất hữu ích và được trích ra từ quyển sách nổi tiếng là The Illusion of Life, đến từ một studio hoạt hình cũng nổi tiếng nốt đó là Disney. Bạn tự tìm hiểu 11 quy tắc còn lại nhé. Để tóm gọn lại thì 4 ý chính trong video này là shader graph rất mạnh, là một công cụ thiết kế shader rất trực quan, rất hữu ích. Điểm thứ hai đó là mỗi khi cần pha trộn một thứ gì đó thì hãy nghĩ tới nốt lớp. Trong trường hợp mà giá trị mình có không nằm trong khoảng mong muốn thì hãy sử dụng nốt remap thần thánh để các quan trên bế chúng vào khuôn khổ. Điểm thứ ba là hãy cố gắng làm cho shader graph phù hợp với nhiều tình huống hơn là chỉ một vật thể duy nhất, khổ trước thì sướng sau. Và cuối cùng thì hãy sắp xếp shader graph gọn gàng, ngăn nắp như một gói quà, bởi vì nó sẽ là món quà bạn gửi tặng chính mình trong tương lai, hoặc cũng có thể là các anh em game dev khác. Đừng trì hoãn nữa, hãy bắt đầu ngay. Hãy cố gắng tái tạo lại các hiệu ứng ở trong video này. Hãy tự hỏi mình những câu hỏi khó như là: nếu tôi muốn mỗi vùng phát sáng một màu thì sao? Nếu tôi muốn mỗi lần phát sáng một màu ngẫu nhiên thì sao? Hay là nếu mà tôi muốn kiểm soát tỷ lệ pha màu bằng một đường cong thì sao? Hiểu luật rồi thì chả sợ gì mà không phá luật nhỉ? Sau đó thì bạn có thể tự tìm hiểu thêm các kỹ thuật khác bằng cách tham khảo góc Google. Ayo, nếu bạn thích video này thì hãy like và share nó nhé. Và để không bỏ lỡ các video tiếp theo trong series Unity Shader Graph thì hãy subscribe vào kênh YouTube này. Nếu bạn có bất kỳ câu hỏi, bình luận hay góp ý nào cho mình thì hãy comment ngay phía bên dưới hoặc truy cập vào trang fanpage trên Facebook. Và tất cả các shader, các asset tuyệt đẹp ở trong video này mà mình đã sử dụng thì các bạn hoàn toàn có thể download được ở trên trang Patreon. Bye!